ở đây hiện tại lộn không hả? Vậy phải đá nè. Mà là rang cam là nó ăn con thèm đó. Đi đan rang cam nó đây. Kia mà tao. Đây. Thọt chụp con với trong mờ
anh thôi đi được sai ra không. Họไปบุญไปเลยว่าบ้านเดียวเขาไปทำเลยจะพอเราต่อไปเอ้ย 3 ปอนด์ក្រួច3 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 ปอนด์ở đây hiện tại lộ nóng này hiện tại đây là nóng để đánh đá là cái chúng tôi ăn nè từ anh mở cái này mà mở ra thằng mình mở hai mã này pin con này hai mã có quay không đi cũng điên quay cái đá này